Chúc mừng top 1 sale hệ thống leader Hoàng Thị Trang, công ty Lopi. Chúc mừng top 1 marketing hệ thống leader Phạm Công Văn, công ty Hiwin đã xuất sắc giành vị trí đầu bảng xếp hạng sale và marketing Lopi tháng 8. Số liệu update đến ngày 16 tháng 8. Chúc mừng top 1 sale hệ thống leader Hoàng Thị Trang, công ty Lopi. Chúc mừng top 1 marketing hệ thống leader Phạm Công Văn, công ty Hiwin đã xuất sắc giành vị trí đầu bảng xếp hạng sale và marketing Lopi tháng 8. Số liệu update đến ngày 16 tháng 8.